dịch đã lên được tới đỉnh đồi giỏi các bạn. Đây cũng là một cái bãi cắm trại luôn các bạn. Nhưng mà bãi cắm trại này không có toilet nha các bạn, không có dịch vụ. Cho nên là nếu mà anh em muốn cắm trại mà sinh tồn thì có thể đến đây cắm trại rất là ok, view rất là đẹp luôn.